Cô gái này là Kim. Lúc còn là một cô bé học cấp 2, Kim yêu và qua lại với một ông chú, là hàng xóm của gia đình. Ông hay sang nhà nhậu với ba cô bé, mượn đồ đạc trong nhà rồi tiện tay mượn luôn cô bé. 15 năm sau, Kim vẫn không thể quên được vết thương lòng và những ám ảnh thuở bồng bột mà ông chú kia đã gây ra trong thời niên thiếu của mình. Cô tìm mọi cách để tìm lại người đàn ông đã thay tên đổi họ để đòi bồi thường thiệt hại. Một buổi chiều cách đây nhiều năm về trước, cô bé nhỏ tên Kim ngồi trên chiếc ghế dài trước nhà, rồi nhìn vu vơ thấy một chiếc ô tô của người hàng xóm. Nhà cô sắp có một người hàng xóm mới. Cô bé đi theo người đàn ông vào phía kho đựng đồ. Mười mấy năm sau, Kim lúc này đã lớn, cuộc sống phóng túng, và có thể vui vẻ nhún nhảy với người lạ trong hộp đêm hoặc nhà vệ sinh công cộng. Sáng sớm hôm sau, cô gái mới về nhà, lột bỏ trang điểm và tắm sạch sẽ phi tang dấu tích của cuộc chơi đêm qua. Ngồi ngay ngắn trên giường thờ ơ nhìn vào bức ảnh của một ông chú trên báo. Mẹ cô bước vào hối thúc con gái đi làm kẻo trễ giờ. Kim mặc vội quần áo rồi rời đi. Đến được nửa đường, Kim vẫn ở trong xe, băn khoăn không biết mình có nên đi tiếp hay không. Ở nhà, mẹ Kim nhìn thấy bức ảnh lúc Kim còn nhỏ, bên cạnh là hình ảnh bị trầy xước của một người đàn ông. Suy nghĩ hồi lâu, Kim bắt điện thoại của đồng nghiệp báo nghỉ, với lý do đưa mẹ đi khám bệnh. Một đoạn hồi tưởng của Kim về sự kiện thời thơ ấu, các ống kính chĩa vào cô bé ngây thơ. Nữ luật sư yêu cầu cô bé khai ra người đàn ông đã làm tổn thương cô ấy. Na không nói danh tính của anh ta, chỉ hỏi vì sao ông chú lại quất ngựa truy phong sau khi sập sình cùng cô bé. Đến công ty ông chú năm xưa, Kim đậu xe vào bãi, dặm lại phấn son trước khi đi vào. Nhớ lại cảnh sập sình của mình năm xưa, Kim bất giác thấy buồn nôn dữ dội. Khi Kim vào bên trong, các nhân viên nhìn cô tò mò. Kim bước nhanh đến chỗ các nhân viên hỏi tung tích của ông chú Peter, hiện đã là sếp bự của công ty. Thư ký đưa cô lên phòng riêng của sếp, chú quá ngạc nhiên khi gặp cô cháu nhỏ năm xưa. Thật là choáng váng, từ sau sự kiện năm xưa, anh ta đã thay tên đổi họ, nhưng vì bài báo vinh danh doanh nhân của năm mà con bé kia đã tìm được anh ta. Người đàn ông giả vờ không biết cô là ai, anh ta thắc mắc vì sao cô đến tìm anh. Đơn giản là tôi chỉ muốn gặp anh. Bực tức, Peter muốn ra ngoài nói chuyện, tránh xa tầm mắt của nhân viên, nhưng Kim thủng thẳng ngồi xuống trên chiếc ghế trong phòng. Ông chú muốn bỏ chạy, thì Kim nhắc lại tên thật của anh ta. Không muốn vụ bê bối năm xưa làm tiêu tan sự nghiệp hiện tại. Anh ta bắt đầu dỗ ngọt Kim. Tôi thật sự không biết em là ai. Ông nói xạo, khi vừa nhìn thấy tôi, ông đã tái mét mặt mày đó thôi. Ông quên tôi rồi à, hay là vì ông đã làm hại rất nhiều đứa trẻ, nên không thể nhớ hết được khuôn mặt của chúng. Ông đã hứa sẽ ở bên tôi mãi mãi, sao bây giờ lại quên rồi? 15 năm trước, Peter và Kim đi ăn cùng nhau, cô gái giả vờ Peter là cha mình để không bị ai dò xét. Cha con tôi đang đợi để lên phà vào đất liền. Kim nhắc cho Peter nhớ những tội lỗi năm xưa của anh. Nếu hồi đó, anh ở bên Kim thêm 6 tháng nữa, theo luật anh ta sẽ bị đưa vào danh sách đen, khỏi hòa nhập với xã hội luôn. Đâu thể có sự nghiệp như bây giờ. Em nên nhớ, tôi đã ngồi tù 4 năm. Vậy là quá đủ để trả giá cho một mối tình. Vì anh mà cha tôi đã đau khổ vì muốn trả thù cho tôi, nhưng không thể tìm ra thằng bạn nhậu hàng xóm năm xưa. Ông đã qua đời vì quá đau buồn. Khi Kim lục túi xách, ông chú lo sợ cô mang theo vũ khí để làm bậy bèn chụp lấy cái túi. Nhưng thật ra chẳng có gì ở bên trong cả. Kim nhớ lại lúc nhỏ khi cô ra vườn thì gặp chú Peter, hàng xóm mới. Ông đưa cho cô cái máy cắt cỏ mà anh mượn từ cha cô, nhờ cô bé trả lại cho cha mình. Sau một trận cãi vã với bạn của mình, Kim lén qua nhà hàng xóm dự tiệc, ông chú đến gần và trêu chọc cô, rồi lén liếc nhìn cô suốt buổi chiều. Rồi hai chú cháu rủ nhau đi bơi. Peter khen ngợi kỹ năng bơi lội của Kim. Cặp đôi lao xuống nước, và thi đấu nín thở trong khi các cô gái khác tò mò theo dõi. Khi bạn bè hỏi về lai lịch của người đàn ông, Kim nói rằng anh ấy là ông bạn hàng xóm của ba cô. Rồi hồi ức của Kim quay về phiên tòa 15 năm trước. Kim không thể trả lời câu hỏi nào từ luật sư, cô chỉ miên man nghĩ về Peter, chú hàng xóm đã hứa hẹn, rồi bỏ rơi cô ở nhà nghỉ trên bãi biển trong ngày cuối cùng họ bên nhau. Con bé hét lên, tôi yêu anh ấy, khiến phòng xử vỡ òa những tiếng xì xào như ong vỡ tổ. Ở nhà, người cha phẫn nộ với hành vi của con gái nên đã tự làm mình bị thương. Quay về hiện tại, khi đang đào mộ quá khứ với Kim, ông chú già phải quay lại xử lý một số công việc khẩn cấp. Xong việc, ông quay lại thì con bé vẫn còn đó. Nó lại chất vấn về cuộc sống hiện tại của ông ta. Có vẻ như con bé không cam tâm khi kẻ phạm tội như ông lại vẫn sống tốt, lại còn có thể thuận lợi kết hôn, dù anh ta và vợ chưa có con. Mệt mỏi với Kim, Peter tuyên bố là anh đã phải nỗ lực rất nhiều để vượt qua vết đen quá khứ, nên Kim hãy thôi đi. Rồi thì Kim kể về nỗi khổ của cô sau phiên tòa. Cô không thể có cuộc sống bình thường vì không thể thay đổi tên họ, lại còn bị bạn gái cũ của ông chú tán cho mấy cái bạt tai. Nói xong, hai chú cháu cười phá lên thích thú.
Kim thú nhận cô xấu hổ vì còn nhỏ mà đã danh sớm. Peter cho rằng cô không ngu ngốc mà là trưởng thành hơn tuổi. Sau đó, cả hai nhớ lại các chiêu trò để qua mặt ba mẹ của Kim và những người xung quanh. Để xác định Peter ở nhà một mình, anh ta sẽ gọi cho Kim rồi cúp máy sau một hồi chuông. Nếu xe của anh ấy hướng về bên phải nghĩa là họ sẽ gặp nhau ở công viên. Peter biết rằng lẽ ra anh ấy nên dừng mối quan hệ này, nhưng anh ấy đã không làm vậy vì tin rằng mình yêu cô ấy. Khi trưởng thành, Kim nhận ra rằng Peter thường mang theo chăn đến những khoảnh khắc bí mật của họ, đằng sau những cái cây trong công viên vì không muốn quần áo của cô bị bẩn khiến những người lớn trong nhà nghi ngờ. Ông chú muốn vui chơi dài lâu với con bé, nên luôn cẩn thận phi tang dấu vết về mối quan hệ qua lại của hai người. Em biết là chúng ta làm điều sai trái mà, không phải em cũng muốn thế còn gì. Kim đứng dậy bước nhanh ra ngoài vì quá kinh hoàng khi nghe ông ta nói. Peter đi theo Kim và nhìn thấy nàng trong nhà vệ sinh. Kim nhắc lại kỷ niệm lần đầu đốt lò nướng khoai của bọn họ ở bờ biển năm nào. Sau khi được như ý nguyện, chú đã xách quần bỏ trốn ngay sau đó, để lại Kim bơ vơ nơi nhà trọ. Anh nói phải đi mua thuốc và kẹo sô-cô-la. Chờ dài cổ đến 15 năm sau, anh vẫn chưa mua. Vậy là sao? Anh có biết tôi đã chạy đến các cửa hàng gần đó để tìm anh, nhưng không dám nói thật anh là ai, mà phải nói dối với mọi người rằng tôi đang tìm cha mình. Khi mọi người tìm thấy Kim, cô bé đã không tiết lộ điều gì về Peter. Nhưng tội ác đâu dễ dàng che giấu. Các bác sĩ đã kiểm tra cơ thể của Kim và biết rằng cô đã bị xâm phạm. Ông có biết là ông đã đánh cắp tuổi thơ của tôi không? Ông làm sao hiểu được sự tổn thương mà ông đã gây ra đã ám ảnh tôi mãi không buông. Đang giày vò Peter thì Kim nghe thấy nhân viên công ty đến gần, thì ra là Mark, cô bảo ông chú trốn vào tủ quần áo. Sau khi người đàn ông kia rời đi, Peter tiết lộ rằng anh chưa bao giờ rời bỏ cô vào ngày hôm đó. Tôi đến quán rượu uống một ly để giải tỏa đầu óc trước khi cùng em bỏ trốn. Nhưng khi quay lại thì đã không thấy em đâu. Tôi tìm em khắp nơi, quán rượu và cả nhà trọ, nhưng khi bị mọi người nhìn tôi với ánh mắt nghi ngờ tôi phải rời đi. Luật sư của tôi khuyên rằng tôi phải khai báo. Tôi chủ động rời bỏ em thì sẽ nhẹ tội hơn, nên tôi đành làm vậy. Chính tôi là người gọi điện báo cảnh sát em đã mất tích. Peter nói. Sau khi hết giờ làm việc, cặp đôi quay lại cơ quan, lúc này mọi người đã về gần hết. Peter muốn về nhà với vợ nhưng Kim cay đắng khi biết sau tội ác anh gây ra, anh ta vẫn có thể đổi tên, cưới vợ và che giấu bí mật của mình với vợ anh ta. Peter cáu rồi, tiết lộ quá khứ đáng xấu hổ đó để làm gì? Anh ta hét lên. Vợ anh bao nhiêu tuổi? Kim hỏi. Cô ấy hơn tôi 1 tuổi. Tôi cứ tưởng anh là dê già thích gặm cỏ non, ai ngờ lại còn kiêm luôn phi công lái máy bay bà già. Kim ném món đồ đang cầm trên tay về phía Peter. Người đàn ông ôm lấy Kim, giúp cô bình tĩnh lại. Hà ngửi thấy hai người này mờ ám lắm. Hình như vừa yêu mà lại vừa hận dù chênh lệch tuổi tác khá lớn. Một lúc sau, người đàn ông lớn tuổi hỏi Kim, em có bạn trai chưa? Vẫn chưa. Đột nhiên, ông chú hào hứng ném tất cả đồ đạc trong phòng và Kim cũng điên cuồng tham gia cùng anh ta. Một lúc sau, Peter thừa nhận anh đã nghĩ về cô ấy trong nhiều năm, và tự hỏi cô bé sẽ như thế nào khi lớn lên. Anh vẫn nhớ em nhiều lắm. Kim đi đến tủ đựng đồ và Peter đi theo cô ấy. Trong bóng tối, cặp đôi hôn nhau, cởi bỏ quần áo và nằm trên sàn. Trước khi không khí trong phòng nóng lên, Peter nói rằng tôi đã có gia đình và không thể ở cùng em như lúc trước. Anh chê em già à? Peter không nói gì mà chỉ im lặng rời đi. Trên đường ra khỏi tòa nhà, anh gặp bảo vệ và bảo anh ta trông chừng Kim. Chờ cô ấy đi rồi hẵng đóng cửa nhé. Anh bảo vệ vào phòng báo với Kim, quản lý của anh ta đã về nhà với vợ. Kim buồn bã rủ anh chàng đi uống cà phê cùng mình. Về nhà, Peter nhập vai ông chồng giỏi giang hết nước chấm, đi chợ, nấu cơm, chùi bếp, lại còn cho chó ăn. Kim lúc này đang ở cạnh anh bảo vệ, anh ta tò mò không biết vì sao Kim lại gọi Peter là dây. Nhưng Kim che giấu, không muốn nói ra sự thật. Anh có nhà riêng không? Chúng ta về nhà anh múa lửa. Kim rủ dê. Tại nhà Peter, cơm nước đã sẵn, chỉ chờ vợ về ăn. Ăn no ấm cật, cô vợ rậm rực muốn chơi. Cũng như bao ông chồng khác, Peter tắt đèn và nhắm chặt mắt không dám nhìn. Hình như đàn ông họ chỉ mở mắt khi ngủ với bồ, ngủ với vợ, mấy anh đều nhắm tịt cả hai mắt nhỉ. Bên này, Kim cũng múa lửa nhiệt tình trên sofa cùng trai trẻ. Bỗng dưng muốn khóc, Kim nấc lên. Em bị làm sao vậy anh thanh niên hỏi. Kim bảo anh chở cô đến nhà Peter. Peter là cha của tôi, Kim nói dối. Mượn tạm váy cũ của bạn gái anh ta, Kim cùng anh đến bữa tiệc đang được tổ chức tại nhà Peter. Đến nơi, anh bảo vệ nhận ra Kim đang nói dối. Peter không phải là cha của Kim. Người quản lý tức giận kéo anh bảo vệ ra nhà sau mắng cho một trận. Thừa cơ hội Kim bắt chuyện với vợ của Peter. Hai người cưới nhau bao lâu rồi? 4 năm.
bà có hạnh phúc khi ở cạnh ông ta không? Hình như câu hỏi của Kim chạm đúng nỗi buồn của bà vợ, khiến bà ta bật khóc. Peter tức giận ra lệnh cho nhân viên đưa Kim ra khỏi nhà. Nhưng Kim đã kịp trốn vào phòng tắm. Lên tầng 2 của căn biệt thự, Kim chui vào phòng con gái Peter. Nằm xuống giường và những hình ảnh của 15 năm trước quay về, như một thước phim chiếu chậm. Khi ở trên đu quay tại công viên, Peter nắm tay Kim, nói rằng anh yêu cô. Đang mơ mộng nghĩ suy, thì con gái riêng của vợ Peter vào phòng bắt gặp người phụ nữ lạ trên giường cô bé. Peter xuất hiện kéo Kim ra khỏi nhà trong ánh nhìn dò xét, và tiếng xì xầm vang lên không ngớt từ đám đông. Người đàn ông biết Kim nghĩ rằng Peter đang lạm dụng con gái riêng của anh ta. Tôi thề em là người duy nhất mà tôi đã dại dột chạm vào. Tôi chưa bao giờ lặp lại sai lầm đó. Em làm ơn hãy tha thứ và để cho quá khứ ngủ yên. Peter năn nỉ, nhẹ nhàng vuốt ve khuôn mặt Kim, hôn lên má cô và hứa rằng cô là người duy nhất. Kim quay lại và bước đi một mình trên con đường riêng, rộng thênh thang, kết thúc mọi nỗi đau trong quá khứ, để bắt đầu lại một tương lai mới. Một bộ phim tâm lý hay đáng xem. Cảm ơn các bạn đã xem kênh Năn Nỉ Đó. Hãy like, share và đăng ký để Hà có thêm động lực để làm thêm nhiều phim hay phục vụ 500 anh chị em nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.